Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình làm video clip để hướng dẫn cho các bạn và trao đổi với các bạn cái cách để chúng ta có thể là hoàn thiện các cái chi tiết cấu tạo bên trong một dự án. Và các cái trao đổi này sẽ vẫn dựa trên cái mô hình Revit A to Z, cái hồ sơ đã cung cấp cho các bạn. Và nếu như bạn nào đang thực hành theo hoặc là luyện tập theo cái series video này kèm theo cái file hồ sơ này thì các bạn tiếp tục chúng ta vừa xem, chúng ta vừa đúc kết và chúng ta vừa thực hành ở trên cái file các bạn đang thực hành theo đấy nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào trong nội dung chính của cái video clip này. Đầu tiên thì cũng nói luôn đó là trong cái chương trình hồi đầu tuần mình có post lên trên cái trang cộng đồng của kênh ấy, mình có nói là cuối tuần mình sẽ ra cái clip và so sánh giữa cái việc là các bạn sử dụng Detail View hay Draft View hay Legend View ở trong Revit để có thể là thể hiện các cái chi tiết của một cấu tạo của một dự án. Tuy nhiên khi mà mình xây dựng cái nội dung như thế thì mình cảm thấy một cái chuyện đó là nếu mà so sánh như thế thì nó có rất là nhiều tài liệu, kể cả chính thống và không chính thống, Autodesk so sánh rồi, và cái việc so sánh đó thì nó sẽ gây ra nhiều khó khăn, đặc biệt là cho những bạn mới bắt đầu triển khai bằng Revit hoặc là mới học Revit. Cho nên là mình quyết định mình đổi sang cái nội dung đó là chúng ta sẽ không có so sánh nữa, chúng ta cũng không nói về các cái vấn đề về chuyên sâu là cái Draft View nó sẽ khác gì với cái Detail View, nó có ưu điểm nhược điểm gì, nó có cái vấn đề gì so với lại cái Legend View chẳng hạn như vậy. Tức là ba cái đó nó có gì giống, có gì khác, rồi ưu điểm khuyết điểm chỗ nào này kia thì mình sẽ không có đi vào cái con đường đó nữa. Hoặc là sẽ dành cho một cái nội dung video nào đó ở phía sau. Mà trong cái nội dung này mình cũng nói luôn đó là mình sẽ giúp cho trao đổi giúp cho những bạn mới sử dụng Revit để triển khai, các bạn biết được cái cách làm sao để chúng ta có một cái chi tiết cấu tạo nó hoàn hảo, tạm gọi là hoàn hảo và đầy đủ ở trong một file Revit. Tuy nhiên chúng ta vẫn giữ được cái sự khoa học chặt chẽ trong việc quản lý dự án, tránh tình trạng là chúng ta vẽ bừa vẽ bậy và chúng ta quản lý không có tốt. Thì đó là cái nội dung mong muốn ở trong cái clip này. Thì để vẽ được một cái chi tiết cấu tạo như thế này ở trong Revit và đảm bảo nó khớp đúng với lại các cái mô hình chúng ta đang làm và chúng ta có thể sử dụng được nhiều lần hoặc là thậm chí sử dụng qua nhiều dự án khác nhau, thì mình có liệt kê ra một cái sườn công việc như thế này. Khi mà các bạn bắt tay vào xử lý detail, tức là xử lý cái chi tiết cấu tạo cho một công trình ở trong Revit, thì đối với những bạn mà mới bắt đầu ấy thì nó sẽ có rất là nhiều cái lẫn lộn, cái mơ hồ khi mà các bạn tìm hiểu. Nào là người thì nói dùng là Detail View, người thì nói dùng là Draft View, người thì nói import CAD sang AutoCAD sang, bạn vẽ từ AutoCAD từ PDF sang, người thì lại nói dùng Legend View, người thì nói dùng Assembly chẳng hạn. Như thế là mỗi người một ý. Tuy nhiên để thuận tiện cho công việc thì chúng ta nên chuẩn bị cho chúng ta một cái nền tảng. Thì mình nghĩ là cái mà mình đang liệt kê đây là một cái nền tảng, một cái logic ở trong suy nghĩ, nó cũng sẽ dễ dàng hơn cho các bạn trong việc mà các bạn tự tìm hiểu thêm. Thì với cái quan điểm và kinh nghiệm của mình khi đúc kết lại, khi mà các bạn bắt tay vào xử lý các cái detail, tức là các chi tiết cấu tạo ở bên trong công trình đấy, thì đối với mình thì mình đúc kết lại nó ngắn gọn, trao đổi các bạn trong 4 bước. Bước thứ nhất đó là các bạn nên phân loại ra, tức là cái chi tiết cấu tạo đó nó cần phải vẽ thành mô hình 3D không, hay là chỉ cần thêm vào cái mô hình 2D, tức là những cái nét vẽ là đủ. Vẽ 3D thì chúng ta sẽ vẽ bằng các cái công cụ vẽ các cái đối tượng ở trong Revit, và thậm chí chúng ta dùng model in place, tức là chúng ta sẽ vẽ tại chỗ những cái biên dạng chúng ta mong muốn và khai báo vật liệu thông số cho nó. Hay là chúng ta chỉ cần những profile dạng 2D, tức là vẽ thêm nét này, vẽ thêm nét kia, tức là cái chi tiết đó các bạn sẽ phải xác định xem là cần phải vẽ 3D hay không. Thì cái việc cần hay không, cần 3D hay không cần 3D đấy thì có rất là nhiều cơ sở để chúng ta có thể là phân loại nó ra, và tùy theo mỗi dự án nó sẽ phân loại. Còn đối với những bạn mới học thì các bạn cứ nghĩ như thế này: 3D sẽ dành cho những cái chi tiết cấu tạo mà nó có cái khối lượng lớn ở trong thi công. Ví dụ như là các bạn có những cái seno thu nước chẳng hạn. Nhưng mà nếu như mà seno nhỏ thì không sao, thì các bạn có thể là vẽ các cái lớp cấu tạo của nó, ví dụ lớp vữa đánh lòng máng, rồi lớp chống thấm của nó,
Các bạn vẽ bằng cái chi tiết 2D là được rồi, nhưng mà nếu như cái Xeno nó là nguyên một cái phần mái vươn ra mà người ta đổ sàn âm, người ta kết hợp làm Xeno cái mặt máng thu nước luôn, thì cái khối lượng mà tô trát cũng giống như là cái chống thấm của cái bề mặt nó khá là lớn, thì các bạn bắt buộc các bạn phải xử lý detail bằng các model in place của các lớp cấu tạo liên quan, chẳng hạn như vậy, vẽ bù vào. Thì đó là cái mà như vậy thì cái kinh nghiệm thứ nhất đối với những người mới sử dụng là cái chi tiết đó nó có khối lượng nhiều hay không. Nếu khối lượng nhiều quá thì các bạn cần phải vẽ 3D, còn nếu như khối lượng ít và ít xuất hiện thì các bạn chỉ cần vẽ 2D là đủ. Cái phân loại thứ hai đó là loại chi tiết dùng một lần, gọi là chi tiết đặc thù cho từng vị trí, hay là sử dụng nhiều lần, tức là sử dụng đi sử dụng lại trong một dự án, và thậm chí chúng ta có thể là đưa qua nhiều dự án khác nhau. Nó gọi là chi tiết cấu tạo điển hình. Cái tiết cấu tạo đặc thù nó sẽ liên quan đến những cái vị trí đặc thù mà chỉ có công trình này nó có thôi, chẳng hạn ví dụ như các bạn làm những công trình liên quan đến G chỉ, G phào, các bạn có những cái chi tiết cấu trúc nó thú vị, các bạn cần bóc chi tiết ra, thì đó là loại một lần. Còn cái loại nhiều lần, ví dụ như chúng ta có những cái chi tiết dạng như chi tiết điển hình, ví dụ như các bạn có những cái chi tiết về lắp đặt các cái trang thiết bị vệ sinh, hay là các bạn có những cái chi tiết về kết nối giữa tường với lại sàn, chẳng hạn như vậy, hay là các bạn có những cái chi tiết về Xeno thu nước mà loại thông dụng ấy, thì các bạn đó gọi là chi tiết điển hình. Tức là nó giống nhau ở trong xuất hiện, dù nó xuất hiện nhiều lần ở trong dự án, nhưng mà về mặt bản chất nó giống hệt nhau, và thậm chí là nó là tiêu chuẩn cho các cái dự án mà các bạn cùng làm, chẳng hạn như thế, thì nó gọi là nhiều lần. Thì các bạn phải phân loại nó ra. Cái bước thứ hai đó là sau khi mà chúng ta đã phân loại ra rồi thì chúng ta sẽ phải xử lý đầu tiên cho nó. Thì xử lý đầu tiên đó là chúng ta sẽ xử lý vào cấu tạo bản thân của vật thể, tức là giống như các video clip trước mình đã hướng dẫn cho các bạn thực hành đấy, là tường thì chúng ta phải khai báo đầy đủ các lớp cấu tạo liên quan, sàn chúng ta phải khai báo tất cả các lớp cấu tạo liên quan đến tất cả mọi thứ. Những thứ gì mà các bạn xử lý ở trong các cái lớp cấu tạo của đối tượng được rồi thì các bạn sẽ phải xử lý hết tất cả mọi thứ ở trong đó. Và khi các bạn không xử lý được nữa, vì việc các bạn mà xử lý thêm nữa nó sẽ làm cho mô hình của bạn nó bị nặng, nó bị rối một cách không cần thiết. Tức là chúng ta không nhất thiết, ở đây nói thẳng là chúng ta hạn chế tối đa việc model in place. Trường hợp bất đắc dĩ nào lắm thì chúng ta mới phải model in place, tại vì các bạn model in place nhiều quá thì các bạn sẽ khó quản lý các đối tượng ở trong một dự án. Cho nên ở cái chỗ này các bạn, bước 2 là chúng ta sẽ xử lý tất cả những thứ liên quan đến chi tiết ở trong cấu tạo bản thân của vật thể. Và bước thứ ba mình hay gọi đó là bước này chúng ta sẽ xử lý nét, tức là chúng ta sẽ móc cái corner hoặc là cái detail view liên quan cái chi tiết đó ra để phóng to ra tỷ lệ 1/10, 1/15, 1/20 gì đó để chúng ta xử lý. Thì việc xử lý cơ bản đầu tiên đó là các bạn sẽ xử lý bằng cut profile, tức là các bạn sẽ chỉnh lý một số cái chỗ profile của nó cho nó hợp lý. Cái thứ hai, các bạn có thể dùng mask hoặc region để các bạn vẽ thêm những cái chi tiết, những cái mảng miếng ở bên trong. Thậm chí các bạn sử dụng detail line. Và sau khi các bạn làm xong hết tất cả những cái chuyện này rồi thì các bạn nên group nó lại, tức là những cái gì các bạn vẽ thêm vào trong cái bản vẽ chi tiết đó thì các bạn nên group nó lại. Việc group này và được đặt tên một cách cẩn thận để chúng ta có thể sử dụng cho những cái mục đích sau đó nữa. Và bước thứ tư là đối với những cái detail, tức là những cái chi tiết mà dùng nhiều lần, thì ở chỗ này mình lại sẽ chia làm hai loại. Tức là loại thứ nhất là chúng ta loại dùng nhiều lần nhưng mà chỉ có ở trong dự án chúng ta thôi, thì việc đơn giản nhất của chúng ta là chúng ta chỉ việc chỗ này chúng ta cần chèn cái chi tiết của bạn, chúng ta chỉ cần cái copy cái group chi tiết mà chúng ta đã tạo phía trên nó ra để chúng ta copy qua vị trí mới nữa, và chúng ta cần thiết thì chúng ta điều chỉnh thêm một chút xíu nữa về mặt kích thước, về mặt cấu tạo là xong. Cái loại thứ hai là loại điển hình đó, như mình nói ở phía trên thì chúng ta nên sử dụng thêm một xíu cái kinh nghiệm nữa, là đối với những chi tiết điển hình thì chúng ta sẽ vẽ, thường chúng ta sẽ vẽ trong draft view, là một cái view nháp, và sau đó chúng ta sẽ group nó lại, lưu lại tên họ rõ ràng. Khi mà chúng ta cần dùng nhiều lần thì chúng ta có thể, thứ nhất có hai cách. Cách thứ nhất chúng ta duplicate cái draft view lên, và cách thứ hai chúng ta sẽ dùng một cái công cụ nữa, đó là cái legend view. Và chúng ta sẽ sử dụng nó đi lại, thậm chí là chúng ta có thể lưu nó thành một cái file Revit riêng, là thư viện riêng của chúng ta, và chúng ta sẽ sử dụng lại nhiều lần trên nhiều dự án khác nhau. Thì tóm tắt nó là như vậy. Còn đi vào cụ thể để cho các bạn dễ hiểu hơn những cái nội dung ban nãy mình mới trình bày, thì mình sẽ có cái minh họa cụ thể ở bên trong clip cho các bạn xem, để các bạn có thể là có cái nhìn nó rõ ràng hơn một chút xíu nữa. Và tất nhiên đây chưa phải là toàn bộ những cái gì liên quan đến việc tạo và quản lý detail ở trong Revit nhé. Tại vì nếu như mà nói theo kiểu học thuật
một cách rõ ràng thì thực sự mà nói nó rất là phức tạp, và đặc biệt nếu đối với những bạn mà mới bắt đầu làm với Revit thì các bạn sẽ cảm thấy sẽ bị rối phức tạp, nên mình sẽ tránh, mình không có đi quá sâu vào những cái chuyện như vậy nhé. Kể cả việc quản lý những cái view như thế này, đặt tên như thế nào, mình cũng chưa đi quá sâu ở trong cái series Revit A to Z đâu. Cho nên là các bạn cứ bình tĩnh thực hành, thực tập theo những cái kinh nghiệm, những cái trao đổi ở đây, và sau cái series này thì chắc là mình sẽ có các cái series khác nó liên quan đến việc là làm sao để chuẩn hóa một cái dự án, hay là chuẩn hóa cái cách quản lý các cái đối tượng, các cái tên gọi ở bên trong một cái dự án như thế nào cho nó hợp lý. Thì cái đó là cái chuyện tương lai, còn cái chuyện trước mắt là chúng ta sẽ phải sử dụng được Revit cái đã, và sử dụng một cách chắc tay. Rồi đi vào ví dụ cụ thể. Rồi bắt đầu. Thứ nhất đó là việc mình sẽ minh họa tiếp. Thứ nhất là việc phân loại, cần vẽ 3D hay chỉ cần 2D. Mình sẽ minh họa ở trong cái ví dụ này. Ví dụ như trong cái công trình Revit A to Z này. Trong cái công trình này thì mình có cái, ví dụ như trong các cái ví dụ clip đã qua, mình đã có một cái mình đã triển khai một cái nhà vệ sinh số 3 ở trong Revit này, ví dụ như vậy. Và ở trong cái nhà vệ sinh số 3 này thì nó có ví dụ một cái chi tiết góc tường này, tại vì có một bạn comment ở trên cái clip của mình là nhờ mình hướng dẫn cái cách làm sao để xử lý cái lớp chống thấm giữa sàn và tường một cách hợp lý nhất, thì mình sẽ móc chi tiết này ra. Thì cái chi tiết này các bạn có thể là, ví dụ như các bạn đã vẽ 3D, tức là vẽ 3D là sao, tức là chúng ta đã khai báo tất cả các lớp cấu tạo nó đầy đủ ở trong sàn và trong tường này rồi, nhưng bây giờ vẫn còn một chút xíu ở chỗ khớp nối này nữa. Thì cái chỗ này á, thực sự mà nói, nếu như mà các bạn cứ nhất các bạn phải model, tức là tạo ra một cái vật thể 3D nó hợp lý đúng với thực tế là cuốn từ dưới này lên thì nó quá phức tạp đi, mà cái phần này nó ẩn trong tường. Như vậy chỗ này mình sẽ quyết định là mình vẽ 2D, tức là vẽ bằng nét chi tiết thôi, chẳng hạn như vậy. Hoặc là ở trong cái ví dụ về ram dốc, chúng ta có một cái mặt bằng ram dốc mà đi từ cao độ tầng sân vườn xuống dưới tầng hầm đấy, chúng ta sẽ có một cái mặt cắt ram dốc như thế này. Thì đối với lại cái ram dốc này thì ở đầu ram dốc và ở cuối ram dốc nó có hai cái mương. Thì trong hai cái mương này thì chắc chắn một điều là các bạn sẽ phải có những cái lớp như là lớp vữa tô, lòng máng mương, đánh độ dốc, về ống thu nước. Rồi các bạn sẽ phải có cái cấu kiện nữa là cái nắp gang đậy ở phía trên này. Tuy nhiên nếu như mà cái này các bạn siêng thì các bạn vẽ 3D cũng được, các bạn vẽ thành model in place hoặc là chèn các cái thư viện vào cho nó hợp lý thì cũng được. Nhưng mà việc làm như thế thì nó sẽ hơi dư về mặt thời gian cũng như là hao tổn tài nguyên của máy. Tại vì thực sự mà nói, những cái bộ phận này mà khi các bạn đưa ra báo giá thi công thì nó thi công các cái máng thu nước này chỉ tính theo mét dài và các cái khối tích bê tông liên quan thôi, chứ còn không có tính chi ly đến cái mức như vậy. Chúng ta cũng không cần phải bóc ra quá kỹ như vậy. Vậy thì chúng ta ở chỗ này, thay vì chúng ta vẽ 3D thì chúng ta có thể là xử lý bằng cái đơn vị là 2D thôi, là vẽ thêm những cái detail, những cái mảng miếng này và kèm theo những cái chú thích đầy đủ. Đó là cái minh họa. Hoặc là chúng ta có cái cầu thang, ví dụ như cầu thang số 1 là bữa trước chúng ta đã vẽ rồi đúng không? Thì trong cái cầu thang số 1 này nó có các cái chi tiết liên quan đến cái mũi bậc. Mà các dọc cầu thang các bạn thấy là, nhớ lại trong các clip trước mình có nói, chúng ta có các cái bậc và đặc biệt là bậc đầu và bậc cuối ở khớp nối thế nào. Như vậy thì đối với những cái vị trí như thế này ấy, đối với một cái cầu thang mà kết nối với sàn thì chỗ này mình lại model hoàn toàn 3D đầy đủ các cái lớp cấu tạo. Tất cả các lớp cấu tạo và kết nối ở đây, ở trong các cái ví dụ trước mình sẽ model hoàn toàn bằng 3D, kể cả khớp nối với các lớp sân vườn ở đây. Và như vậy thì khi chúng ta bóc chi tiết ra thì bảo đảm độ chính xác về mặt khối lượng. Thì đó là cái cách mà chúng ta phân loại, đó là minh họa cho cái việc đầu tiên, đó là chỗ đó cần vẽ 3D hay là chỉ cần 2D. Rồi sau khi mà chúng ta phân loại xong thì chúng ta đi vào xử lý. Đầu tiên là cấu tạo bản thân của vật thể. Chúng ta tất cả mọi thứ chúng ta sẽ xử lý. Nếu như chúng ta muốn bóc chi tiết ra thì chúng ta nên xử lý ở trên trước hết là trong cái cấu tạo vật thể. Ví dụ như đối với lại cái mặt cắt của WC1 này, sau khi chúng ta xử lý xong thì chúng ta móc cái con out ở chỗ này ra, mình có móc cái con out đây ra mà mình chỉ có một cái detail view là chân tường. Và đối với lại cái chân tường này, sau khi mình móc ra xong thì mình kiểm tra tất cả các lớp cấu tạo mình đã khai báo đúng rồi, thì đó là những cái mà bước xử lý số 2. Những gì các bạn khai báo được trong bản thân vật thể thì các bạn làm hết. Chỉ còn cái lăng tăng ở cái vị trí này thôi. Ví dụ như chỗ này mình đã xử lý rồi, bây giờ mình xóa đi cho các bạn xem nha. Giờ chỉ còn cái lăng tăng ở cái chỗ này. Cái chỗ này là cái chỗ gì? Là cái chỗ mà chúng ta, ví dụ như thực tế chúng ta này nó sẽ là như thế này.
Đây mình để lại nguyên bản cho các bạn xem, đây là cái nguyên bản chưa xử lý nhá, ở trong này nó như thế nào thì móc ra đến đây là như thế. Nhưng mà đối với lại cái lớp mình có đã ký hiệu cái lớp màu nâu này á, là một cái lớp vật liệu dành cho chống thấm, là một cái màng chống thấm. Thông thường màng chống thấm thì nó có rất là nhiều loại, trong công trình này mình tạm thời sử dụng cái loại màng mà sau khi hoàn thiện xong thì nó sẽ dày vào khoảng là 5 mm. Đối với lại 5 đến 7 mm đối với lại sàn, đối với tường mình ký hiệu riêng cái màu nâu cho các bạn dễ theo dõi. Còn cái màu vàng là cái lớp gạch ốp hoàn thiện, ốp lát hoàn thiện. Còn cái màu xám là cái mặt vữa dán và vữa tô. Còn cái màu xám mà nó có gạch caro này là cái lớp vữa cán nền, mình có chú thích ở đây. Thì bây giờ chúng ta xử lý cái lớp này, thực chất là hai cái lớp này á, thì các bạn xử lý giòn thì nó sẽ chỉ được đến cỡ như thế này thôi, nó không có hở ra, nó không có liền mạc với nhau. Trong khi chúng ta cần kết nối giữa hai cái lớp này với nhau, vì hai lớp này với nhau, và hai cái lớp này thậm chí chúng ta cần phải bo góc ở chỗ này nữa, bo góc ở đây nữa thì nó mới đúng về thực tế chống thấm ở chỗ này. Thì ở cái bước số 2 mình có nói các bạn, bước số 2 sau khi cấu tạo thì đến bước số 3 là chúng ta sẽ phải xử lý nét. Đối với một cái chi tiết cái này thì chúng ta có những cái công cụ cơ bản hay sau là cut, profile, mask, region và detail line, tức là vẽ thêm. Thì ở chỗ này nếu như mà các bạn cut profile này, các bạn muốn tạo này thì các bạn sẽ phải dùng một cái công cụ, đó là các bạn dùng trong view này nó có một cái công cụ của chúng ta. Để cut profile này làm cái gì? Tức là trong cái Revit sẽ cho chúng ta một cách là biên soạn một cách thủ công của profile, và chúng ta sẽ sử dụng nó để xử lý những cái profile, tức là các cái mảng này ở trong cái phạm vi nhỏ. Và cái phạm vi này các bạn phải đảm bảo một cái chuyện là khi các bạn xử lý thì các bạn đừng làm ảnh hưởng, nó sẽ không ảnh hưởng quá nhiều đến khối lượng thống kê của các cái đối tượng nhé. Nó xử lý trong phạm vi nhỏ thôi. Ví dụ như mình muốn một cái đoạn mà nó đi từ đây đến đây thì chúng ta sẽ cut profile nhé, và chúng ta vào trong view này chúng ta sẽ có một công cụ là cut profile. Thì đối với cut profile này nó sẽ có hai cái công cụ con là cái face và boundary between face, và cái dễ xài nhất và trực quan nhất chúng ta sẽ sử dụng cái boundary between face. Đó là sao? Bây giờ để cắt cái này đến đây thì cái lớp này mình muốn nó kết thúc ở chỗ này, mình muốn cái lớp vừa tô này nó đi thẳng xuống dưới đây thì bây giờ dùng cái này và mình sẽ kích vào cái đường này và mình biên soạn nó. Sau khi kích vào cái đường đó xong thì nó sẽ một cái giao diện như thế này, thì chúng ta chỉ việc là dùng cái đường line của nó chúng ta vẽ thêm đây, và chúng ta vẽ thêm vào đây. Sau đó chúng ta bấm finish. Như vậy khi chúng ta biên soạn cái đường bao của nó thì bây giờ cái đường này đáng lý nó kết thúc ở đây, thì nó kết thúc, nó vươn xuống đây một chút xíu thì chúng ta sẽ có một profile này. Sau đó thì chúng ta sẽ kết nối giữa cái lớp này với lại cái lớp này, thì chúng ta cũng dùng lấy cut profile nha. Và chúng ta cut profile, chúng ta vẫn dùng cái boundary này cho nó dễ sử dụng, và chúng ta sẽ lựa chọn cái lớp mà chúng ta muốn kết nối. Vì chúng ta chỉ sử dụng biên soạn cái đường bao của lớp này. Bây giờ cái đường bao đây các bạn kích vào đây thì cái đường bao gốc của nó là một cái đường màu cam này. Bây giờ cái đường nào chúng ta muốn vẽ thêm thì nó sẽ kết nối vào. Ví dụ chúng ta dùng cái đường line này, chúng ta vẽ lên đây, chúng ta vẽ lên đây, chúng ta vẽ lên đây. Và cái đoạn ở giữa này chúng ta muốn nó vuốt cong này, về cái lớp chống thấm thì thông thường cái góc này nó chúng ta sẽ là bo cong ấy. Còn nếu như các bạn mà vẽ thẳng thì thực tế thi công mà các bạn đưa một cái vật sắc nhỏ các bạn đưa vào, các bạn vuốt mép đây là cái khe này nó bị hư liền, cho nên thông thường ở chỗ này nó cong nha. Như vậy khi các bạn vẽ cong thì các bạn chỉ việc là chọn đây và các bạn sẽ chọn đây và các bạn vẽ một cái nhưng mình vẽ nó bị nhầm công cụ. Đây các bạn có cái đường cong như thế này. Cái profile chúng ta thay vì nó kết thúc ở đây, bây giờ nó vươn thêm cái đoạn như thế này nữa. Và chúng ta bấm finish. Như vậy chúng ta đã kết nối được bằng cái này là bằng cái công cụ là cut profile. Và ở chỗ này các bạn muốn vẽ thêm một cái gì đó thì các bạn có thể dùng cái công cụ là annotate, và các bạn sẽ vào trong này dùng các công cụ là region để các bạn vẽ thêm những cái vùng tô, và detail line để các bạn vẽ thêm những cái nét chú thích này kia. Nhưng mà đối với chi tiết này thì đến đây là chúng ta có thể kết thúc được rồi. Đó là minh họa cho cái việc là cut profile như thế nào. Và còn đối với lại mask region chẳng hạn như thế này, chúng ta có cái chi tiết mương thu nước. Thì ở đây mình có một cái chi tiết mình đã vẽ rồi, thì bây giờ mình show lại cho các bạn xem. Ví dụ cái mương thu nước số 1 là dưới chân của cái ram dốc đấy, thì thực sự mà nói ở trong mô hình gốc thì chúng ta chỉ có cái này thôi. Trong mô hình gốc chúng ta chỉ có như thế này thôi. Mình có model cái phần lòng máng với cái dầm cuốn ở bên cạnh thôi, và những cái lớp này chúng ta vẽ thêm. Thì cái lớp này nó gồm những cái gì? Chúng ta ở đây ví dụ như khi chúng ta không có thì nó sẽ đây, thì nó sẽ bao gồm là khi mà mình kích vào trong này, mình đã group lại, mình sẽ cho các bạn xem. Ví dụ là mình vẽ nó là, thứ nhất là mình sẽ dùng một cái mask để mình che bớt cái phần khuyết này đi, để mình vẽ mình lắp cái khung thép của cái nắp gang vào. Sau đó mình dùng những cái region này mình vẽ những cái mặt cắt không qua cái nắp gang. Mình dùng cái region này mình vẽ thêm cái phần mà
lớp tô đánh lòng của máng thu nước này, và tất cả mọi thứ là như vậy. Chúng ta xử lý bằng cái nét vẽ đối với lại cái detail này. Và tất nhiên là để sử dụng được nhiều lần thì mình có, ví dụ đối với lại cái chi tiết máng thu nước này mình có group lại, group cả cái, khi mà kích đôi vào các bạn sẽ thấy là chúng ta có cả, ví dụ trong cái group này nó có cả cái phần ghi chú như thế này, có chi tiết, có ghi chú này, chúng ta tạo thành một cái group và đặt tên cho nó đàng hoàng. Ở đây tên của nó là chi tiết máng thu nước răm dốc, mình đặt tên cho nó đàng hoàng. Sở dĩ mình group nó lại làm cái gì? Để vì chúng ta có cái bước 4, đó là minh họa cho cái việc bước 4 là detail dùng nhiều lần. Thì trong detail dùng nhiều lần này có loại, mình có lại phân ra cái loại một, cái loại copy group, rồi chúng ta sử dụng nó xuất hiện khoảng 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần gì đó ở trong project, nhưng mà chỉ trong chỉ sử dụng ở trong project này là chủ yếu thôi, chẳng hạn như thế. Chẳng hạn như thì mình sẽ copy group nó ra, ví dụ như thế này. Mình đã có một cái chi tiết mình vẽ trực tiếp lên trên. Thông thường thì các cái detail chúng ta sẽ vẽ, cách tốt nhất là chúng ta sẽ vẽ trực tiếp lên trên cái đối tượng này. Ví dụ chúng ta đối tượng chúng ta móc corner ra, đúng không? Chúng ta móc corner ra, sau đó chúng ta sẽ có được cái detail view này. Detail view này chúng ta sẽ vẽ trực tiếp lên trên cái detail view này thì nó là tuyệt vời nhất. Tương tự như vậy đối với cái chân tường WC3 ban nãy mình có nói là mình sẽ vẽ trực tiếp lên trên này, mình xử lý những cái nhỏ nhỏ ở trong này. Rồi sau khi mà mình vẽ xong một cái như thế này rồi thì đối với cái ram dốc, ví dụ cái ram dốc này chúng ta có hai cái máng, hai cái mương thu nước, một cái mương ở đầu ram và một cái mương ở cuối ram ở trong trường hợp đó, và các bạn tự suy ra những cái trường hợp khác ở trong một dự án các bạn đang làm nhé. Thì hai cái này về mặt kích thước thì giống hệt nhau, nó về chiều rộng, chiều cao nó giống hệt nhau, nó chỉ khác nhau về cái cao độ liên quan thôi. Như vậy thì về mặt bản chất thì nó giống y chang nhau. Nó ở cái lòng bên trong này nó như vậy, thì mình sẽ vẽ xong cái detail này bằng các cái công cụ vẽ ở trong detail line nhé, ở trong region với component để mình phối hợp lại với nhau, thì mình có lưu nó lại thành một cái group. Và mình sang cái detail view của cái máng ở trên đỉnh ram dốc này, và mình chỉ việc vào annotate và mình sẽ chọn cái công cụ là detail group, và mình sẽ chọn là place ở detail group. Thì những cái gì mà mình đã tạo ra, ví dụ trong một cái group này mình có lưu khá là nhiều nhiều cái group detail, tức là cái detail đã được group lại với nhau, mình chỉ việc là place nó vào đây, đúng không? Mình chỉ việc place nó vào đây xong mà mình đưa nó vào đúng cái vị trí. Ví dụ như mình đổi sang cái máng thu nước đây, mình place nhầm cái thì mình sẽ đổi sang cái máng thu nước và mình sẽ đưa nó vào đúng cái vị trí mà mình mong muốn như thế này. Đây, chi tiết máng thu nước răm dốc, đúng không? Mà mình có cái chi tiết này mà mình đưa vào đúng vị trí là xong. Thì tất cả mọi thứ nó sẽ vận hành này, với điều kiện là nó sẽ cùng kích thước. Còn nếu như nó không cùng kích thước thì các bạn sẽ phải ungroup. Khi các bạn đưa vào xong các bạn ungroup ra, các bạn sẽ điều chỉnh cái chiều rộng, chiều sâu cho nó hợp lý được. Thì đó là trong cái trường hợp loại thứ nhất, là các bạn là cái loại mà cơ bản nhất. Các bạn chỉ việc vẽ ra một cái nhóm chuẩn, sau đó các bạn copy nó vào, và cái cách mà các bạn đưa sang đó là các bạn chỉ việc là sang cái view mới và các bạn sẽ detail group, các bạn place những detail group và các bạn sẽ chọn ở trong cái list này và các bạn chọn lấy cái tương ứng của bạn. Và tất cả những cái group các bạn tạo ra thì thứ nhất là các bạn có thể vào trong này các bạn tìm place group và các bạn sổ ở trong cái list này các bạn tìm, với điều kiện các bạn đặt tên nó đàng hoàng. Cái thứ hai là các bạn sẽ vào trong cái mục quản lý này, mục quản lý của cái family này. Các bạn vào cái phần quản lý group này và các bạn sẽ thấy là trong cái group này sẽ phân ra là cái nhóm group về detail. Thì các bạn chúng ta có những cái group chúng ta đã tạo ra ở đây rồi và nó sẽ nằm ở đây, và các bạn chỉ việc là nếu như các bạn kích chuột phải và các bạn sẽ chọn là create instance, các bạn sẽ tạo ra một cái mới, các bạn chèn vào trong cái view detail kế tiếp. Rồi đến cái loại thứ hai là cái loại chi tiết dạng điển hình, cái loại mà nó chuẩn hóa ngay cả trong một cái trong một cái dự án hay là trong nhiều dự án với nhau, nó giống hệt nhau thì nó mình gọi là cái chi tiết điển hình. Ví dụ ở đây cái chi tiết của cái kết nối giữa sàn vệ sinh với lại cái tường mà nó có ở đây là một cái bảng mà mình đã chỉnh nét và mình in PDF ra bằng Revit. Các bạn thấy là ví dụ như cái chỗ này chúng ta cái sự kết nối ở chỗ này nó mang tính chất điển hình. Điển hình là sao? Bây giờ trong cái dự án Revit A to Z này, mỗi tầng thì nó có khoảng 1-2 cái nhà vệ sinh, và các cái nhà vệ sinh thì cái sàn kết nối giữa sàn và cái tường của nó thì giống hệt nhau. Như vậy thì nếu như các bạn mà làm cứ mỗi cái triển khai nhà vệ sinh, các bạn lại móc ra một cái chân tường như thế này, các bạn lại lấy một cái chân tường ra để các bạn triển khai thì nó quá mất công đi. Mặc dù về mặt cấu tạo, về mặt kích thước thì nó giống hệt nhau, nó cũng không có gì khác nhau, nó không mang tính chất đặc thù. Ở đây có thể được xếp vào cái dạng là chi tiết cấu tạo đặc thù, tức là chỗ nào nó cũng giống hệt nhau hết.
Và thậm chí cái dự án này dự án khác, giữa các dự án với nhau thì cái việc kết nối giữa chân tường với lại chân tường bao với nền vệ sinh thì nó cũng giống hệt nhau. Chủ yếu chúng ta chỉ để minh họa các lớp cấu tạo cơ bản và minh họa cái việc chúng ta có lớp chống thấm này kia và quy cách làm lớp chống thấm này kia. Thì như vậy thì đối với chi tiết dạng như thế này mà các bạn vẽ theo cái kiểu như thế này, tức là như cái kiểu mình đã nói là móc corner là xử lý chi tiết chỗ này rồi chú thích rồi ghi kích thước vào thì nó hơi phí, nó hơi mất công. Mà chúng ta sẽ làm một cái cách khác ở trong này, đó là chúng ta sẽ vẽ trên draft view và chúng ta sẽ group nó lại. Như vậy thì để làm việc với draft view thì các bạn chỉ cần hiểu nôm na một chuyện là các bạn vào trong view này các bạn sẽ chọn là drafting view, tức là các bạn gọi ra một cái drafting view mới và các bạn vẽ nó. Thì các bạn cứ hiểu nôm na draft view để làm cái gì thì nó cũng chẳng có gì quá là cao xa siêu việt gì cả. Draft view đó là một cái view, các bạn cứ hiểu là một cái view nháp hay một cái view tạm, nó chẳng ảnh hưởng gì đến cái dự án, các cái vật thể 3D có trong dự án của bạn hết. Nó là nơi mà các bạn ưng vẽ chi đó là vẽ, các bạn làm chi đó là làm, nó cũng không ảnh hưởng đến mô hình. Nhưng mà tất nhiên là chúng ta cũng không có dư thời gian chúng ta vào đây chúng ta vẽ bậy, chúng ta chỉ việc là tạo ra một cái draft view. Nó sẽ hỏi các bạn là draft này tên là gì và tỷ lệ bao nhiêu. Và tất nhiên là khi các bạn tạo ra rồi thì nó giống y hệt như một cái nó giống như một cái view bình thường đó. Các bạn có thể chỉnh độ hiển thị chi tiết của nó, các bạn có thể chỉnh được tỷ lệ của nó và các bạn có thể là vẽ ở trong này. Tất nhiên là vẽ ở trong này thì các bạn để ý một cái chuyện là các cái công cụ vẽ line ở trong model line của chúng ta sẽ không có vẽ được, và chúng ta bắt buộc phải vẽ bằng các công cụ detail line, region, component có ở trong cái tab annotate, là cái tab về vẽ và ghi chú ở đây. Và tất nhiên là trong này mình đã tạo sẵn một cái draft view và mình đưa nó vào trong cái nhóm là chi tiết cấu tạo chung. Mình đưa nó vào trong cái nhóm chi tiết cấu tạo chung. Ở đây là mình có vẽ lại một cái drafting view, đó là cái chi tiết chống thấm, mình đặt đây là chi tiết chống thấm chân tường vệ sinh. Tức là trong này mình sẽ vẽ lại tất cả cái này là vẽ thủ công nha các bạn. Chúng ta sẽ vẽ bằng region đi theo line. Ví dụ như mỗi cái này, đây là mỗi cái này là một cái mình đã group nó lại rồi. Mỗi cái này là một cái region này, một cái region mà mình vẽ bằng các cái nét của nó. Ví dụ như vào trong này mình có trong cái dự án này mình có quản lý thêm một lifestyle nữa, là mình sẽ tạo ra một các loạt nét, là nét số 1, nét số 2, nét số 3, nét số 4 tương ứng với các cái độ dày 1, 2, 3, 4, 5 rồi nét tim trục để mình phục vụ cho cái việc là mình vẽ chi tiết trong này. Ví dụ những cái bo viền này thì mình vẽ bằng các cái nét, là ở đây là nét số 4 nha, nét số 4 tương ứng với lại cái độ dày của nét khi các bạn in ra tiết diện cắt là nét số 4. Tương tự như vậy các cái lớp cấu tạo đây là mình vẽ thủ công hết nha, cái này mình vẽ thủ công hết. Và các cái nét cấu tạo này thì mình vẽ bằng cái nét số 2 đây, các bạn nhìn thấy cái nét là nét số 2 đây. Mình vẽ lại y chang như cái chi tiết mà ở bên này mình đã làm. Ví dụ y chang về mặt kích thước đối với lại giống như cái chi tiết detail view chân tường mà mình đã làm ở phía trước đó, mà bằng mình móc từ trong cái chi tiết kia ra. Thì ở đây là mình vẽ thủ công lại. Tất nhiên ở trong cái draft view này thì các bạn cũng có cách nó tạm gọi là nhanh hơn, là các bạn có thể insert từ một cái file AutoCAD, tức là các bạn đã có một cái file AutoCAD nào đó các bạn đã làm và đã chuẩn hóa mọi thứ rồi thì các bạn import vào. Nhưng mà khi có import từ CAD vào thì các bạn lưu ý cho là các bạn phải kiểm tra và đưa các kích thước ở bên CAD vào trong đây và theo tỷ lệ 1:1. Chứ không phải là nhân đôi nhân 3 ở bên CAD các bạn đưa vào đây sẽ bị loạn về mặt tỷ lệ, đồng thời vào trong đây các bạn có phải ghi chú lại từ đầu. Cho nên là có một cái lời khuyên cho các bạn mới sử dụng Revit là những cái detail bên này thì các bạn nên vẽ lại và sử dụng ở bên Revit luôn. Các bạn sử dụng Revit thì các bạn vẽ luôn, chứ các bạn cũng không nhất thiết phải import CAD vào làm gì cho nó phiền ra. Và theo thời gian thì cái thư viện này của bạn nó sẽ dày lên, nó đầy đặn lên, các bạn sẽ có đủ thứ. Mất thời gian lúc đầu thôi, còn về sau thì các bạn rất là khỏe. Quay trở lại đây, ở trong drafting view mình vẽ hết tất cả mọi thứ như thế này và mình ghi chú luôn vào tất cả mọi thứ. Mình cũng group nó lại, mình đặt tên cho nó là cái group này là detail group, là chống thấm chân tường vệ sinh. Để làm cái gì? Để làm những câu chuyện như sau. Thứ nhất là nếu như mà các bạn thích sử dụng nó thì các bạn, ví dụ như các bạn thích đưa dàn trang vào trong một cái bản vẽ mà có nhà vệ sinh thì các bạn đưa thẳng vào luôn. Đây, sử dụng draft view và các bạn đưa thẳng vào luôn. Nếu như mà các bạn có 3 cái nhà vệ sinh, mỗi nhà vệ sinh các bạn muốn đưa cái này vào, ví dụ như mình thấy ví dụ nha, ở đây mình có một cái nhà vệ sinh, mình đã đưa cái mặt cắt triển khai nhà vệ sinh này vào và mình đưa cái draft view này vào. Đây là cái draft view này. Cái draft view này mình đã đưa vào trong này rồi.
Tất nhiên là một cái draft view nó cũng giống như một cái view thường thôi, mà các bạn đã đưa vào đây rồi á, thì các bạn đã đưa vào trong cái bản vẽ này rồi thì các bạn sẽ không thể đưa được vào trong bản vẽ khác. Ví dụ như cái chỗ này các bạn lại có một cái nhà vệ sinh số 2, các bạn muốn triển khai vào trong cái nhà vệ sinh số 2 á. Trong cái nhà vệ sinh số 2 các bạn cũng muốn đưa cái chi tiết chống thấm chân tường vệ sinh vào để trình bày bản vẽ cho nó đẹp. Xin lỗi các bạn nha, ở chỗ này mình đang để cái này là cái corner của cái chân tường vệ sinh. Bây giờ trong này á, mình sẽ để cái, thay vì mình để corner này, mình sẽ để cái drafting view là cái chi tiết chống thấm tường vệ sinh này vào. Đây, mình cứ để tạm vào đây thôi. Ở trong cái bản vẽ số 1 ở đây A101 mình cũng muốn đưa, mình triển khai nhà vệ sinh số 2 nhưng mình cũng muốn đưa chi tiết cái này vào, thì nó sẽ báo là cái này nó nằm ở bản vẽ 102 rồi, nó không đưa vào đây được. Như vậy cái drafting view nó cũng giống y chang như một cái view bình thường là các bạn đã sử dụng ở một cái tờ giấy rồi, thì sang cái sheet khác nó sẽ không được. Các bạn muốn lại lấy nó ra thì các bạn chỉ việc là duplicate view và các bạn sẽ duplicate with detailing luôn, các bạn sẽ cho nó một cái copy, đúng không? Và các bạn đưa cái copy này sang. Ví dụ như bản vẽ A101 chúng ta sẽ đưa cái copy này, bản vẽ detail này và copy này đi sang đây. Đây, nó sẽ nằm ở đây ngon lành và dễ dàng. Tuy nhiên nếu như mà làm như thế này á, vì đây được gọi là chi tiết cấu tạo đặc thù nghĩa là nó giống nhau ở mọi vị trí, tức là các cái nhà vệ sinh nó đều giống nhau hết, ở các cái dự án hầu hết nó đều giống nhau hết chẳng hạn như thế. Mà chúng ta làm như thế này thì nó quá là thủ công và rất khó là quản lý về sau. Ví dụ như bây giờ ông này có gì thay đổi, cái là ông này mà có gì thay đổi mà không cập nhật sang ông này là nó bị lỗi. Thành không phải lỗi gì mà lỗi ở đây là cái lỗi về mặt là quản lý đối tượng. Ví dụ như ở đây chúng ta có một cái lớp cấu tạo gì đó nó khác mà chúng ta cập nhật và chúng ta lại không cập nhật thiếu ở đây thì nó hơi kỳ. Cho nên là nếu đối với chi tiết cấu tạo đặc thù thì chúng ta sẽ không có dùng cái cách thủ công là duplicate đó, drafting view lên, mà chúng ta sẽ dùng một cái cách khác, đó là chúng ta sẽ sử dụng cái legend view. Cái legend này á nó có rất là nhiều ứng dụng. Tuy nhiên là ở trong cái clip này chỉ nói đến cái ứng dụng cơ bản nhất của nó là sử dụng để chúng ta triển khai những cái trình bày những cái chi tiết cấu tạo đặc thù. Ví dụ ở đây mình đã tạo ra một cái legend đó là chi tiết chân tường vệ sinh. Thì giả sử chúng ta tạo mới đi, chúng ta chỉ việc cái chuột phải vào trong này, chúng ta chọn là new legend, chúng ta sẽ đặt tên lại nha, chi tiết chân tường. Khu WC đặt tên nó hơi khác thôi. Tỷ lệ của nó là các bạn sẽ lựa chọn tỷ lệ 1/10, 1/20 gì đó tùy, chúng ta có thể thay đổi được. Ở đây là một cái view dạng legend. Thì đối với cái legend này để trình bày, đây là cái để chúng ta có thể trình bày những chi tiết cấu tạo dạng đặc thù. Tức là chúng ta đã có những cái chi tiết chúng ta vẽ ra rồi, có thể là chi tiết thường là chi tiết 2D, chúng ta đã group nó lại đầy đủ rồi. Thì chúng ta sẽ sử dụng nó như sau. Chúng ta sẽ tạo ra một cái new legend mới và chúng ta sẽ vào trong cái group này, chúng ta sẽ không có lấy từ trên này view này xuống nhé, mà chúng ta sẽ vào trong group này, chúng ta sẽ lấy cái chi tiết mà chống thấm chân tường vệ sinh này chẳng hạn như thế, và chúng ta sẽ kéo thả nó vào trong cái không gian của legend này, chúng ta bấm lấy vị trí của nó để dàn tra. Thì lúc này cái tỷ lệ này chúng ta muốn chỉnh, ví dụ nó là 1/20, 1/10 gì đó thì nó sẽ thay đổi theo. Đó, và nó sẽ trong bản vẽ legend của chi tiết chân tường khu WC này chúng ta đã có một cái này. Và tất nhiên cái legend này nó sẽ được hơn cái draft view một cái, đó là ví dụ như các bạn có bản vẽ A102, các bạn đã đưa nó vào rồi đúng không, ở đây mình đã đưa nó vào rồi thì các bạn đưa vào nữa cũng không sao cả. Ví dụ các bạn chi tiết chân tường khu WC các bạn đưa vào đây, thậm chí cái chi tiết chân tường khu WC này các bạn đưa và A101 này các bạn cũng đưa cái chi tiết chân tường khu WC này vào vẫn được, tức là nó xuất hiện cùng lúc ở nhiều sheet được nha, tại vì nó là chi tiết cấu tạo đặc thù mà. Nhưng mà nó sẽ có một cái là khi các bạn đưa vào trong một sheet thì nó sẽ không có cái số đánh số được detail của cái này, cho nên là khi mà đưa chi tiết cấu tạo đặc thù vào trong để minh họa cho những cái bản vẽ này thì thường chúng ta sẽ bỏ cái chế độ mà đánh số title, chúng ta bỏ chế độ đánh số cái chi tiết này đi, tức là ký hiệu mà định vị cái chi tiết này, vì đây là cái dạng đặc thù mà lặp đi lặp lại nhiều lần. Và thường ấy thì trong một hệ thống bản vẽ thì cái này là minh họa cho các bạn cái việc mà chúng ta tạo ra cái chi tiết dạng legend này thôi, nhưng mà thực sự ở trong một bộ hồ sơ bản vẽ là những chi tiết cấu tạo đặc thù, ví dụ như chi tiết mà liên kết giữa tường với lại sàn, rồi chi tiết về lắp dựng các cái trang thiết bị phụ kiện thông thuộc như là trang thiết bị vệ sinh, rồi tủ kệ, đèn đóm, công tắc này kia, thì chúng ta sẽ làm các cái bản vẽ dạng legend, đó là liệt kê những chi tiết cấu tạo đặc thù riêng đó ở đầu hồ sơ. Chúng ta ít khi mà chúng ta bỏ vào từng bộ phận một.
Và một cái ứng dụng khác của cái Legion đó là các bạn hay nghe đó là chúng ta để triển khai chi tiết cấu tạo cửa. Ví dụ chúng ta có mặt bằng và mặt đứng cửa như thế này, chúng ta sẽ dàn trang vào và chúng ta sẽ triển khai hệ thống chi tiết cấu tạo cửa và bố cục vào những cái tờ cửa. Thì ở trong clip này thì mới nói đến cái chức năng đầu tiên, đó là giúp cho các bạn hiển thị những cái chi tiết cấu tạo đặc thù nhé. Và tất nhiên là ở đây là cái mà các bạn mới làm, các bạn nên nhớ là các bạn nếu như mà các bạn không biết đến Legion thì các bạn tiện cho công việc của các bạn cứ duplicate các cái drafting view, các bạn import những cái group detail line vào thì cũng được, nó không có vấn đề gì cả. Nhưng mà nếu như mà hệ thống bản vẽ nó nhiều thì các bạn quản lý nó hơi cực thôi. Còn những cái gì mà thuộc về nếu các bạn đã xác định nó là đặc thù rồi thì thôi chúng ta đưa qua cái Legion view chúng ta làm cho nó nhanh, thì nôm na nó là như thế. Còn sâu xa hơn thì chúng ta sẽ hẹn nhau ở trong những cái clip khác. Thì nội dung truyền đạt ở trong cái clip này đến đây là kết thúc, và hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau. Chúc các bạn thực hành tốt và có một cái nhìn nó cơ bản nhất về cái việc là xử lý detail ở trong một và quản lý detail ở trong một cái project nó sẽ như thế nào. Xin chào và hẹn gặp lại.